chị bớt bớt lại đi ạ. Này em ơi, Dạ. em tư vấn cho chị cái gói vay nào mà hot nhất bên em đi. Nãy giờ chị khó chọn quá. Dạ, nhà em hết gói hot rồi chị ạ. Ồ, cả cái cửa hàng to như thế này mà lại bảo là hết. Dạ, chị hiểu sai ý em rồi. Ý của em là ấy, từ khi chị bước vào trong cửa hàng em ấy là mấy gói vay nhà em không gói nào dám hot nữa luôn. Dạ. Chị không, chị không định đâu ấy nhá. Em định hơi quá đáng rồi đấy. Này, có mà chị quá đáng ấy. Quá đáng yêu. Dạ. Dạ, em gửi chị ạ. Đây là hợp đồng gói vay bằng đăng ký ô tô, hạn mức lên đến 2 tỷ, trả góp linh hoạt hàng tháng, nên là chị cứ yên tâm ạ. À, nhưng mà chị ơi, Hả? chị đứng lui ra xa giúp em không ạ? Sao đây? Dạ vâng. Bởi vì chị mà đứng gần quá ấy, thì ánh nắng từ chị chiếu vào kính nhà em, không khéo vậy, lại tan chảy thủy tinh mất. Dạ.